Chiến trường tiếp tục khốc liệt vào những ngày giữa tháng 6. Lực lượng Ukraine báo cáo hàng loạt bước tiến mới trong tuần thứ 2 của cuộc phản công. Trong diễn biến mới nhất, Ukraine công bố video tiến vào làng Marivka vừa giải phóng. Trong khi đó, tại mặt trận Zaporizhia, tướng hàng đầu Nga thiệt mạng trong cuộc phản công của Ukraine. Tổng thư ký NATO ca ngợi bước tiến trên chiến trường của Ukraine. Tổng thống Putin úp mở về việc triển khai quân giành kiểm soát thủ đô Kiev lần nữa giữa lúc giao tranh sôi sục ở đông nam Ukraine. Đại sứ Nga khẳng định gói viện trợ mới cho Ukraine đang khiến Mỹ lún sâu vào vực thẳm xung đột. Các tin tức đáng chú ý khác, tình báo Hà Lan tiết lộ cho CIA về kế hoạch phá hoại đường ống Nord Stream. Hàn Quốc đặt mục tiêu giải quyết các mối đe dọa an ninh từ AI. Nhà Trắng kỷ niệm lễ Juneteenth, ngày chấm dứt chế độ nô lệ ở Mỹ. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay ngày 14 tháng 6. Thưa quý vị, lực lượng vũ trang Ukraine vào hôm 13 tháng 6 đã công bố video ghi lại cảnh một nhóm lính thủy đánh bộ của Ukraine tiến vào một ngôi làng ở Donetsk, đồng thời tuyên bố đã giải phóng ngôi làng này. Đoạn video cho thấy những người lính đang cầm biểu ngữ của tiểu đoàn 137 thuộc Thủy quân lục chiến và nói rằng quân đội Ukraine đang kiểm soát ngôi làng. Một người lính cho biết đại diện của tiểu đoàn 137 thuộc Thủy quân lục chiến thông báo Lữ đoàn 35 đã giải phóng làng Makarivka, vùng Donetsk khỏi quân Nga, nhưng Nga không chấp nhận và đang cố gắng giành lại nó. Nga đang triển khai pháo, bệ phóng tên lửa và xe tăng để tấn công. Nhưng chúng tôi sẽ vượt qua, vì chúng tôi là lính thủy đánh bộ, luôn trung thành với chính nghĩa, vinh quang cho Ukraine. Một người lính khác nói Nga đã bắt đầu rút lui qua những cánh đồng ở phía bên phải của ngôi làng. Giữa lúc chúng tôi đang dọn dẹp lại các ngôi nhà trong làng thì họ đã chạy thoát được. Một số người chạy không thoát và đã bị bắt làm tù binh. Họ nói rằng họ thuộc nhóm lính đánh thuê Stormjet của Nga. Cảnh quay bằng máy bay không người lái cho thấy tiếng pháo và các vụ nổ xảy ra xung quanh ngôi làng. Dựa trên cách bố trí đường xá, dòng sông và tòa nhà cùng với hình ảnh vệ tinh, Reuters xác nhận video được quay tại làng Makarivka. Hôm 13 tháng 6, Nga cho biết một sĩ quan hàng đầu của nước này đã thiệt mạng trong cuộc phản công của lực lượng Ukraine mới đây. Cùng lúc đó, hôm 13 tháng 6, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã ca ngợi những bước tiến của quân đội Nga ở Bakhmut và tại mặt trận phía nam của cuộc chiến. Quan chức do Nga bổ nhiệm tại Zaporizhia, ông Vladimir Rogov mới đây cho biết, Thiếu tướng Sergei Guryachev, tham mưu trưởng của tập đoàn quân 35 của Nga đã thiệt mạng trên mặt trận Zaporizhia vào hôm 12 tháng 6 tại khu vực mà Ukraine đã đóng quân. Bộ Quốc phòng Nga chưa xác nhận về tin tức này. Báo cáo đầu tiên được đưa ra bởi một phóng viên chiến trường của Nga. Trên kênh Telegram, ông Rogov cho biết, quân đội đã mất đi một trong những chỉ huy quân sự tài giỏi và xuất sắc nhất. Ông Guryachev là một tướng lĩnh có cả một sự chuyên nghiệp và lòng dũng cảm. Tôi xin gửi lời chia buồn sâu sắc, chân thành nhất tới gia đình và bạn bè của ông. Ông Guryachev, 52 tuổi, là một sĩ quan có học hàm cao. Trong sự nghiệp của mình, ông đã chiến đấu trong chiến tranh Chechnya lần thứ 2, chỉ huy một lữ đoàn xe tăng, giám sát căn cứ quân sự của Nga ở Tajikistan và lãnh đạo lực lượng Nga ở vùng Transnistria ở Moldova. Phát biểu qua video, ông Zelensky nói cảm ơn tất cả những người lính đang chiến đấu, những người đã bảo vệ và mở rộng các vị trí của chúng ta. Ví dụ tại Bakhmut, ta đã tiến về phía trước trong mọi mặt. Ông cũng ca ngợi các đơn vị ở mặt trận phía nam, Tavria, nói rằng những binh sĩ này đã tiến lên phía trước bất chấp ưu thế không quân và pháo binh của Nga. Ngoài ra, ông cũng đề cập đến vụ tấn công tên lửa tại quê hương ông là Kryvyi Rih, miền trung Ukraine, và lên án Nga về cuộc tấn công. Trong chuyến thăm tới Mỹ mới đây, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã ca ngợi các lực lượng Ukraine vì họ đã đạt được bước tiến rõ rệt trong đợt phản công chỉ mới bắt đầu. Ông Stoltenberg nói rằng sự hỗ trợ mà chúng ta cung cấp cho Ukraine hiện đang tạo ra kết quả trên chiến trường, vì cuộc phản đòn của quân đội Kiev đã có tiến bộ. Tuy vẫn còn quá sớm để khẳng định điều gì, nhưng những gì chúng ta biết là Ukraine đã giải phóng thêm lãnh thổ. Điều đó có nghĩa là họ sẽ mạnh hơn trên bàn đàm phán. Ông Stoltenberg đã có cuộc gặp với Tổng thống Mỹ Joe Biden tại phòng bầu dục của Nhà Trắng. Ông Stoltenberg kỳ vọng các thành viên NATO sẽ chuyển giao thêm vũ khí và cam kết hỗ trợ cho Kiev tại hội nghị thượng đỉnh sắp tới. Chuyến thăm Mỹ của người đứng đầu NATO diễn ra trong bối cảnh có nhiều câu hỏi về việc liệu ông sẽ ở lại vị trí này trong bao lâu nữa. Ông Stoltenberg giữ chức vụ này trong 9 năm và nhiệm kỳ của ông sẽ kết thúc vào tháng 9 năm nay. Cuộc chiến Nga-Ukraine đã gây ra thách thức có thể nói là lớn nhất cho Liên minh quân sự NATO kể từ sau chiến tranh lạnh.
Ông Stoltenberg được đánh giá là đã đối mặt với sự khó khăn này mà không hề nao núng. Ông nói, chúng tôi tin rằng NATO đã làm những điều tuyệt vời trong thời điểm lịch sử này và NATO đã xích lại gần nhau như thế nào. Nhiều thành viên NATO muốn có một quyết định về việc ai sẽ đứng đầu liên minh khi các nhà lãnh đạo gặp nhau ở Litva vào tháng 7. Ông Stoltenberg không trả lời khi được hỏi là liệu nhiệm kỳ của ông có còn kéo dài hay không. Về phía Nga, Tổng thống Nga Vladimir Putin vào hôm 13 tháng 6 cho biết rằng việc điều động thêm binh sĩ ra chiến trường sẽ phụ thuộc vào các mục tiêu mà Nga đặt ra trong cuộc chiến ở Ukraine. Cùng lúc đó, ông phải đối mặt với một câu hỏi mà chỉ ông mới có thể trả lời được rằng liệu Nga có nên cố giành quyền kiểm soát thủ đô Kiev một lần nữa hay không? Hơn 15 tháng kể từ khi Nga phát động chiến dịch ở Ukraine, lực lượng Nga và Ukraine vẫn đang giao tranh bằng pháo binh, xe tăng và máy bay không người lái, dọc theo chiến tuyến dài 1.000 km cách xa thủ đô Kiev. Trong cuộc họp mới đây ở Điện Kremlin, Tổng thống Putin đã sử dụng từ chiến tranh nhiều lần và đưa ra một loạt cảnh báo tới phương Tây, nói rằng Nga có thể sẽ phải lập một khu phòng vệ ở Ukraine để ngăn nước này tấn công Nga. Ông khẳng định Nga không cần ban bố thiết quân luật trên toàn quốc và sẽ tiếp tục đáp trả những hành động vi phạm lằn ranh đỏ của Nga. Ông Putin nói nhiều người tại Mỹ không muốn Thế chiến thứ ba nổ ra, nhưng Washington đang thể hiện rằng họ không sợ tình hình leo thang. Nhưng điều đáng chú ý là khi ông nói về thủ đô Kiev, thành phố mà lực lượng Nga đã cố gắng chiếm giữ và tấn công chỉ vài giờ sau khi ông ra lệnh đưa quân vào Ukraine. Trước 18 phóng viên chiến trường Nga ở Điện Kremlin, ông nói, chúng ta có nên quay trở lại Kiev hay không? Tại sao tôi lại hỏi một câu hỏi tu từ như vậy? Chỉ có tôi mới có thể tự trả lời điều này. Những bình luận của ông về Kiev cùng với nhiều câu hỏi khác đã được chiếu trên truyền hình nhà nước Nga. Ngày 13 tháng 6, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ký một đạo luật nhằm xác định các điều kiện có thể làm hộ chiếu du lịch Nga bị mất hiệu lực. Thông tin này được đăng tải trên trang web của chính phủ Nga. CNN trích dẫn thông tin này và cho rằng luật mới sẽ đặt ra các hạn chế đi lại nghiêm ngặt đối với công dân Nga, cụ thể là những người nằm trong diện thực hiện nghĩa vụ quân sự. Luật mới quy định rằng công dân Nga bắt buộc phải nộp hộ chiếu du lịch của họ cho chính quyền trong vòng 5 ngày nếu họ nhận được thông báo quyết định hạn chế quyền xuất cảnh. Ở Nga, các công dân thường có 2 hộ chiếu là hộ chiếu nội bộ và hộ chiếu du lịch. Luật quy định nếu một công dân bị hạn chế quyền ra nước ngoài mà không giao nộp hộ chiếu cơ quan chính phủ lưu trữ thì hộ chiếu đó cũng có thể bị hủy bỏ luôn. Ngoài ra, các công dân khi xuất ngũ khỏi Tổng cục An ninh Liên bang Nga FBS cũng phải từ bỏ hộ chiếu du lịch để chính quyền lưu giữ hộ chiếu của họ trong vòng 5 năm kể từ ngày xuất ngũ. Thêm một điều nữa là hộ chiếu ngoại giao hoặc công vụ sẽ bị coi là không hợp lệ nếu không được giao nộp trong vòng 5 ngày sau khi kết thúc chuyến công tác. Theo luật mới, hộ chiếu du lịch cũng sẽ không hợp lệ nếu bị mất, hết hạn hoặc thay đổi dữ liệu cá nhân như tên, giới tính, ngày tháng hoặc nơi sinh. Cũng trong ngày 13 tháng 6, ông Putin đã tuyên bố là không có lý do gì để dùng thiết quân luật ở Nga. Tuy nhiên, nước Nga đã trải qua một đợt động viên lớn hồi tháng 9 năm 2022. Vào tháng 4 năm 2023, ông Putin đã thông qua các sửa đổi luật để buộc công dân đăng ký nghĩa vụ quân sự qua một sổ đăng ký điện tử. Động thái này được cho là để hạn chế thanh niên Nga trốn quân dịch. Đại sứ Nga tại Mỹ, ông Anatoly Antonov hôm 13 tháng 6 cho biết gói viện trợ quân sự mới trị giá 325 triệu đô la dành cho Ukraine của Mỹ sẽ đẩy nước này lún sâu hơn vào vực thẳm của cuộc xung đột. Được biết, gói viện trợ mới nhất của Mỹ bao gồm đạn dược dành cho hệ thống phòng không, đạn dược và phương tiện khác được đưa ra khi Ukraine đang định hình kế hoạch phản công của mình. Trong tuần qua, lực lượng Ukraine đã mất một số xe tăng và xe bọc thép do các đồng minh phương Tây cung cấp khi đang tái chiếm các phần lãnh thổ nhỏ. Trên Telegram, ông Antonov nói, Mỹ đang ngày càng lún sâu hơn vào vực thẳm của cuộc khủng hoảng Ukraine. Mỹ, Liên minh châu Âu và các đồng minh khác của Ukraine đã gửi các khoản viện trợ quân sự trị giá hàng tỷ đô la cho Kiev kể từ khi bắt đầu xung đột nổ ra. Hôm 13 tháng 6, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã hoan nghênh khoản viện trợ mới của Mỹ. Ông cho biết đó là những gì mà lực lượng quốc phòng Ukraine cần để giải phóng lãnh thổ. Vừa qua, Tổng giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA, ông Rafael Grossi đã đến thăm thủ đô Kiev và gặp Tổng thống Zelensky trước khi ông lên đường đến nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia. IAEA thông báo họ sẽ tiếp cận một địa điểm gần nhà máy để kiểm tra mực nước dự trữ sau khi hồ chứa Kakhovka bị mất nước do vỡ đập thủy điện. Cả Nga và Ukraine đều cáo buộc nhau làm vỡ tung con đập dẫn đến thảm họa lũ lụt. Các nước phương Tây cho biết vẫn đang thu thập bằng chứng, nhưng họ tin rằng Ukraine không có lý do gì để gây ra thảm họa như vậy cho chính mình. Các lực lượng Nga đã chiếm được đập thủy điện Kakhovka và nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia. Từ những ngày đầu nổ ra chiến sự, nhà máy hạt nhân Zaporizhia sử dụng một bể làm mát để giữ cho 6 lò phản ứng không bị quá nóng.
Công ty năng lượng hạt nhân của Ukraine cho biết mực nước trong ao dự trữ vẫn ổn định và còn ở mức cao. Hôm 13 tháng 6, Đài truyền hình quốc gia Hà Lan NOS cho hay, cơ quan tình báo của nước này đã tiết lộ cho CIA Hoa Kỳ về một kế hoạch mà trong đó cáo buộc Ukraine muốn làm nổ tung đường ống dẫn nhiên liệu Nord Stream ở biển Baltic vào năm 2022. Thông tin của NOS được tổng hợp từ nhiều nguồn của các cơ quan truyền thông hàng đầu ở Đức. Theo đó, tình báo quân đội Hà Lan MIPD đã cảnh báo CIA về sự tồn tại của một kế hoạch tấn công đường ống Nord Stream. Sau đó Washington mới gửi cảnh báo tới Kiev là không được làm như vậy. Tháng 9 năm 2022, các vụ nổ không rõ nguyên nhân đã làm vỡ hai đường ống Nord Stream 1 và Nord Stream 2, chuyên vận chuyển khí đốt từ Nga sang Đức. Các vụ nổ xảy ra ở vùng biển kinh tế của Thụy Điển và Đan Mạch. Cả hai nước đều khẳng định vụ nổ là do hành động có chủ ý gây ra, nhưng vẫn chưa xác định được kẻ đứng sau. Nga đã cáo buộc các nhà điều tra của Thụy Điển và Đức cố tình che giấu kết quả. Phía Ukraine cũng phủ nhận không liên quan tới việc này. Hiện MIVD không phản hồi về thông tin do NOS đưa ra. Hôm 13 tháng 6, Ngoại trưởng Trung Quốc ông Tần Cương đã nói với người đồng cấp Palestine ông Riyad al-Maliki rằng Trung Quốc rất coi trọng vấn đề Palestine và sẽ tiếp tục ủng hộ các cuộc đàm phán hòa bình, đồng thời mong muốn đóng góp kinh nghiệm của mình cho Palestine. Theo tuyên bố từ Bộ Ngoại giao Trung Quốc, ông Tần cũng đã nói với ông al-Maliki Palestine rằng Trung Quốc luôn kiên quyết ủng hộ người dân Palestine khôi phục các quyền hợp pháp của mình. Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas hiện đang ở Bắc Kinh trong chuyến thăm cấp nhà nước 3 ngày. Ông hy vọng chứng minh rằng sẽ có sự ủng hộ từ Trung Quốc đối với tư cách nhà nước của Palestine. Trong chuyến thăm Trung Quốc lần thứ 5, ông Abbas sẽ gặp Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình để thảo luận về tình hình của Palestine, cũng như trao đổi quan điểm về các vấn đề khu vực và quốc tế. Trung Quốc có mối quan hệ tốt đẹp với Palestine kể từ chuyến thăm lần trước của ông Abbas vào năm 2017. Trung Quốc đã nhấn mạnh vai trò hòa giải trung gian của mình, gần đây nhất là thỏa thuận khôi phục quan hệ ngoại giao giữa Iran và Ả Rập Xê Út. Các phái viên Trung Quốc thỉnh thoảng đến thăm Israel và cả vùng lãnh thổ Palestine, nhưng Trung Quốc có truyền thống không tham gia sâu vào các cuộc xung đột hay ngoại giao ở Trung Đông. Theo cố vấn kinh tế của ông Abbas, Mohammed Mustafa, Bắc Kinh có vẻ sẽ tăng cường hiện diện kinh tế tại các vùng lãnh thổ của Palestine, khi hai nước đã đạt được thỏa thuận đối với 4 dự án mà Trung Quốc sẽ tài trợ ở bờ Tây do Israel kiểm soát. Hôm 13 tháng 6, ông Mustafa nói, hy vọng rằng việc ký kết ban đầu sẽ diễn ra với sự có mặt của hai nhà lãnh đạo. Ông Mustafa cho biết thêm, các dự án bao gồm lắp đặt năng lượng mặt trời, nhà máy sản xuất tấm pin mặt trời, nhà máy thép và phát triển cơ sở hạ tầng đường bộ. Tổng thống Abbas dự kiến sẽ tham dự một sự kiện tại nhà khách chính phủ Điếu Ngư Đài ở Bắc Kinh vào ngày 14 tháng 6. Các mối đe dọa an ninh mạng đến từ AI đang đặt ra các thách thức mới cho chính phủ các nước. Bộ Công nghệ Thông tin và Truyền thông Hàn Quốc đã tổ chức một phiên thảo luận tại Seoul nhằm tìm ra giải pháp cho những thách thức này. Đại diện từ các học viện, cơ quan chính phủ và các công ty bảo mật công nghệ thông tin của Hàn Quốc đã tham dự phiên thảo luận tại Seoul. Đây là cuộc thảo luận được tổ chức bởi Bộ Công nghệ Thông tin và Truyền thông Hàn Quốc. Tại đây, các chuyên gia đã trao đổi những thông tin mới nhất về các mối đe dọa an ninh trong nước và toàn cầu. Đồng thời, họ cũng đánh giá mức độ ảnh hưởng của các dịch vụ như ChatGPT đến các ngành công nghiệp của Hàn Quốc. ChatGPT là một dịch vụ AI tương tác dựa trên mô hình AI xử lý ngôn ngữ. Thông qua loại công nghệ mới này, AI có thể xử lý lượng lớn dữ liệu để đưa ra câu trả lời sáng tạo cho người dùng. Kể từ khi phiên bản đầu tiên của dịch vụ này được công bố vào tháng 11 năm ngoái, ChatGPT đã chứng kiến tốc độ tăng trưởng nhanh chưa từng có. Ứng dụng này đang được sử dụng trong nhiều lĩnh vực khác nhau. Tuy nhiên, gần đây đã xuất hiện các cuộc tấn công mạng có sử dụng ChatGPT. Các chuyên gia đang lo ngại về các vấn đề bảo mật như tiết lộ thông tin cá nhân và bí mật thương mại của các công ty khi sử dụng các công cụ như thế này. Bộ Thông tin và Truyền thông Hàn Quốc cho biết diễn đàn này được tổ chức để lắng nghe ý kiến của các chuyên gia về việc sử dụng an toàn các dịch vụ AI, đồng thời thảo luận về các chính sách trong tương lai. Ông Jung Inok là nhà nghiên cứu tại công ty an ninh mạng Eclo Security. Ông đã trình bày giải pháp bảo mật thông tin bằng cách liên kết các mô hình AI do ông tự phát triển với ChatGPT. Giám đốc Cơ quan Internet và An ninh Hàn Quốc Kim Chung-hee cũng đã đề xuất các biện pháp đối phó với các mối đe dọa về bảo mật. Thứ trưởng Bộ Công nghệ Thông tin và Truyền thông Hàn Quốc Park Yun-kyu cho biết, cần phải tích cực ứng phó với các mối đe dọa an ninh vì các công nghệ AI như chatbot sẽ được phát triển hơn nữa và được sử dụng rộng rãi trong cuộc sống hàng ngày của chúng ta. Mới đây, nghị sĩ Patrick McHenry, Chủ tịch Ủy ban Dịch vụ Tài chính Hạ viện Hoa Kỳ cho biết, ông dự định tổ chức một cuộc bỏ phiếu về dự luật toàn diện để thiết lập một khung pháp lý cho tiền điện tử. Theo ông, dự luật sẽ sớm được Ủy ban xem xét sau khi ông trở lại làm việc vào ngày 11 tháng 7. Nghị sĩ McHenry là người đã dẫn đầu một nhóm các đảng viên Cộng hòa tại Quốc hội để kêu gọi thông qua dự luật rõ ràng cho ngành công nghiệp tiền điện tử. Đầu tháng 6, một dự thảo đã được đưa ra thảo luận.
Theo dự luật, trách nhiệm giám sát các sản phẩm tiền điện tử của cơ quan quản lý phải rõ ràng và các công ty phải có lộ trình hợp lý để đăng ký sàn giao dịch với cơ quan quản lý. Trong khi ngành công nghiệp tiền điện tử kêu gọi Quốc hội Mỹ đưa ra luật rõ ràng, thì Ủy ban Chứng khoán và Sàn Giao dịch Mỹ SEC đã có một đường lối cứng rắn hơn, đó là yêu cầu các công ty phải đăng ký với sàn giao dịch lớn. Vừa qua, chi nhánh ở Mỹ của tập đoàn tiền điện tử Binance thông báo họ đã tạm dừng nhận tiền gửi bằng đồng đô la Mỹ và hủy bỏ một số mã thông báo sau khi SEC mạnh tay đàn áp lĩnh vực tiền kỹ thuật số. Binance US là một đối tác độc lập của công ty mẹ Binance. Động thái này diễn ra sau khi SEC yêu cầu đóng băng tài sản của Binance US. Sự kiện này là đòn giáng mới nhất đối với sàn giao dịch tiền điện tử lớn nhất thế giới. Một số câu hỏi đã được đặt ra là có phải Mỹ đang trừng phạt Binance hay không? SEC đã cáo buộc Binance thao túng khối lượng giao dịch và tài sản của khách hàng, nhưng Binance phủ nhận. Giám đốc nghiên cứu của công ty dữ liệu Cackle, cô Clara Madeli, bình luận rằng sự việc này rất nghiêm trọng đối với Binance US. Việc công ty không thể cung cấp dịch vụ giao dịch bằng đồng đô la là một mối đe dọa hiện hữu. Theo số liệu mới nhất của Bộ Y tế Sudan, cuộc xung đột tại quốc gia châu Phi này đã khiến hơn 866 người thiệt mạng với ít nhất là 6.000 người bị thương. Cuộc chiến kéo dài làm cho cuộc sống của người dân nơi đây ngày càng khốn khó với nạn cướp phá tràn lan. Tiến sĩ bác sĩ nhi khoa Mohammed ở thành phố Omdurman của Sudan đã không còn lái ô tô nữa. Thay vào đó, ông đi bộ để đảm bảo an toàn cho bản thân. Ông cho biết quyết định trên được đưa ra sau khi ông chứng kiến một người đàn ông bị bắn chết để cướp đồ đạc, bao gồm chiếc ô tô. Người dân cho biết những vụ cướp như vậy đã trở nên phổ biến trong 2 tháng gần đây. Hàng trăm ngàn người đã bỏ trốn trong bối cảnh giao tranh và cướp bóc hàng loạt nhà cửa, xe cộ, cửa hàng, ngân hàng, đại sứ quán và các tổ chức quốc tế. Ông Kajim Oshi sống ở khu phố Beit Alman của Omdurman. Ông cho biết chúng tôi ngừng sử dụng ô tô để đi mua hàng hóa vì khả năng bị lực lượng vũ trang chặn lại và bị đe dọa giao nộp đồ đạc, bao gồm cả ô tô, là rất cao. Đầu tháng này, một thành viên RSF tự xưng đã viết trên Twitter rằng nhóm này xem nhà cửa và xe cộ là chiến lợi phẩm phục vụ một mục đích cao cả hơn. Mới đây, Tổng thống Joe Biden và Phó Tổng thống Kamala Harris đã tổ chức ngày lễ kỷ niệm Juneteenth, đánh dấu sự chấm dứt của chế độ nô lệ Mỹ. Bà Harris đã nói tại Nhà Trắng rằng hãy bảo vệ quyền tự do của người dân và tiếp tục đấu tranh cho tự do. Ngày Juneteenth chính thức được kỷ niệm vào ngày 13 tháng 6 hàng năm. Ngày kỷ niệm được xuất phát lần đầu tiên là từ thành phố Galveston, bang Texas, sau đó phong trào lan rộng trên toàn nước Mỹ từ năm 1865. Bà Harris vinh danh giáo viên đã về hưu Opali. Bà Opali là một người Mỹ gốc Phi. Bà là cố vấn và nhà hoạt động trong phong trào biến ngày 13 tháng 6 trở thành ngày lễ được liên bang công nhận. Bà thường được gọi là bà ngoại của ngày 16. Sự kiện ở Nhà Trắng đã bắt đầu màn biểu diễn các ban nhạc từ Đại học Morgan State và Đại học Tennessee State. Tổng thống Biden đã tuyên bố ngày Juneteenth là ngày lễ liên bang vào năm 2021. Ngày này bắt đầu được kỷ niệm vào năm 1865 sau khi các bang thuộc Liên minh miền Nam đầu hàng để chấm dứt nội chiến ở nước Mỹ. Khi đó, một vị tướng của Liên minh đã đến bang Texas để thông báo cho một nhóm người Mỹ gốc Phi bị bắt làm nô lệ là họ đã được tự do. Chương trình Thế giới hôm nay đến đây kết thúc. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.